Hello anh em, cơm nước gì chưa? Anh em bên VTV24 vừa nhắc trời lạnh giống như mà nghe thì nhiều mà chưa thấy bao giờ. Và để thêm năng lượng cho những ngày lạnh kéo dài hơn, sau game tôi mời anh em đến với Chúa Nguyễn để thấm thêm cái cảm giác lạnh sởn da gà, nổi gai ốc nhỉ. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thôi nào. Cho anh em nào chưa biết thì Chúa Nguyễn là tựa game được tạo ra từ bộ phim cùng tên, được ra mắt vào năm 2022. Bộ phim này đã nhanh chóng lọt top vào các bộ phim kinh dị vì cách quay cũng như tính chân thật, khiến cho người xem đều rùng mình. Tuy nhiên, ít ai biết được cả ý tưởng về game cũng như phim đều dựa trên một sự kiện có thật về gia đình họ Ngô có 6 người tại Cao Hùng, Đài Loan. Gia đình này chính là những nhân vật trong vụ án năm 2005 được cho là thờ một thể thực thần bí mà họ gọi là thần bảo hộ. Tuy nhiên, không có thông tin chính xác về tên gọi hay danh tính cụ thể của vị thần này. Theo như lời kể, gia đình đã tiến hành nhiều nghi thức tôn giáo kỳ lạ và đặt một bức tượng thần ở trong nhà. Xung quanh là các đồ vật mang ý nghĩa tâm linh như giấy, tiền, vàng mã. Những hành vi của gia đình họ Ngô bao gồm việc từ chối điều trị y tế và tự hành hạ bản thân, được cho là xuất phát từ niềm tin cực đoan rằng họ đang bị thần nhập. Gia đình thực hiện các nghi thức kỳ lạ như tuyệt thực, dùng muối và gạo để trục quỷ và chỉ ăn uống những thứ ồ uế. Bi kịch xảy ra khi người con gái cả Ngô Phượng Quyền qua đời vì kiệt sức. Điều đáng sợ là họ không thừa nhận cái chết của cô mà cho rằng đó là tà ma chứ không phải là người thân của mình. Chỉ khi vong hồn cô nhập vào bà mẹ và báo tin, gia đình mới chấp nhận sự thật. Cảnh sát sau đó đã phát hiện ra rằng ngôi nhà với nhiều dấu hiệu kỳ lạ như tượng thờ tà thần, đồ đạc hỗn loạn và giấy tiền vàng mã dán khắp nơi. Đó là nguồn gốc của tựa game Chúa Nguyễn. Bây giờ chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của game nha. Mở đầu tựa game là những ký ức tươi đẹp giữa mẹ và con gái. Đó là một đứa trẻ sơ sinh vừa mới chào đời. Thế nhưng có lẽ là vì có phải điều gì đó mà người mẹ này đã thất lạc đứa con của mình. Chính vì vậy cô phải tìm lại đứa con gái đó. Và việc của anh em là nhập vai vào người mẹ đó và nhiệm vụ tìm ra đứa con của mình. Qua câu chuyện giữa người phụ nữ với người cảnh sát, chúng ta đã phần nào hiểu ra được cô ta và đứa con của mình đã thất lạc nhau 6 năm. Cũng với một bức thư bí ẩn hé lộ rằng đứa con mất tích này có tên là Mia, đang ở thôn Trần. Bức thư cũng cho biết thêm đứa bé tại thôn Trần trùng hợp với đứa con của cô ta đã bị mất một bên tai. Chi tiết này làm tôi nhớ đến trong bộ phim Chúa Nguyễn, người dân ở thôn Trần Gia đã sử dụng một đứa bé bị mất một bên tai để hiến tế cho Đại Hắc Phật Mẫu. Trên đường đi, chiếc xe của hai người tình cờ gặp tai nạn và cô ta đã ngất đi. Đến khi tỉnh lại, người cảnh sát bên cạnh đã đi đâu không thấy, còn người mẹ thì men theo con đường bắt gặp khu đất không cho phép người lạ bước vào. Trong trường hợp này thì anh em sẽ làm gì? Một là quay lại, hai là đi tiếp. Phải tôi thì chắc là tôi đi về, nhưng mà trong game thì không có lựa chọn này. Ai, đừng quay lại, anh em phải đi vào thì mới có câu chuyện để nói tiếp chứ. Càng đi sâu vào trong khu đất, cô ta cảm thấy như đang lạc vào trong một khu rừng. Trong quá trình tìm kiếm sự giúp đỡ quanh đó, tình cờ người mẹ bắt gặp một cái bàn cúng với cái đầu lợn to bự chảng. Cảm thấy chẳng thể tìm được gì xung quanh đây, cô tiếp tục đi sâu hơn, tình cờ gặp được một bà thím. Cô hỏi thăm với người cảnh sát, bà ấy cho biết đang ở đây để đợi con trai và chẳng thấy người cảnh sát mà cô tìm đâu cả. Bà ấy không muốn rời khỏi đây nhưng lại cho cô biết rằng phía trước có một số người bản địa đang sống. Cô nghe thế liền cảm ơn bà, đáp lại lời cảm ơn của cô là một nụ cười thân thiện, nhiệt tình, nhưng động tác tay thì hơi ghê rợn đấy. Nếu anh em tinh ý nhận ra thì đây chính là động tác được sử dụng để thờ cúng ở trong phim Chúa Nguyễn đấy mấy ông ạ. Và tiếp tục hành trình đi sâu vào bên trong khu đất, cô ta lại bắt gặp thêm một căn nhà. Phía trước căn nhà có dán một tờ bùa màu đỏ. Trên tờ bùa màu đỏ có một câu thần chú. Vì tò mò, cô chọn cách xâm nhập gia cư bất hợp pháp, tiến vào bên trong và nhận ra rằng đó là một căn nhà bỏ hoang. Tình cờ cô tìm thấy một tờ giấy của đứa bé trai tên Cao Minh Dương. Đi lang thang tìm hiểu thì được biết đây là một gia đình hạnh phúc có 4 người. Thế nhưng không biết chuyện gì đã xảy ra với gia đình này. Đi lên tầng, cô phát hiện ra gia đình này có một phòng thờ và vẫn có người còn sống đang quỳ lại trước những bức tượng được thờ tại đây. Người đó không ai khác là cha của Cao Minh Dương, nhưng ông ta lúc này thần trí không rõ ràng. Ông ta chỉ xin tha và cho biết nơi cất chìa khóa của căn phòng đã bị khóa ở trong ngôi nhà này đang được giấu ở một chiếc cúp. Kiếm được chìa khóa, cô mở căn phòng ấy ra. Bên trong là một người đàn ông đang thoi thóp, hót sù sụ. Trên người ông ta toán những ký tự đặc biệt. Thấy cô mở cửa, ông ta chạy lại bóp tay của cô, khiến cho cô sợ hãi, bỏ chạy và nhốt ông ta lại bên trong. Lúc này cô thấy mình bên dưới một tầng hầm. Cô di chuyển xuống xem thì thấy được một bàn thờ và trên bàn thờ đó có thứ liên quan đến bộ phận cơ thể người, cụ thể đó là tai, và nhặt được một tờ kinh văn. Nội dung tờ kinh văn liên quan đến việc thờ phụng Đại Hắc Phật Mẫu. Nói chung thì gia đình này đã mê bộ môn tâm linh ấy anh em ạ. Tin vào thần Phật nên thờ Đại Hắc Phật Mẫu. Khúc này thì đã biết bi kịch của gia đình này đến từ đâu rồi. Nhưng mà tại sao phải đi tìm hiểu bi kịch của gia đình này chứ nhở? Chúng ta đang đi tìm con và ông cảnh sát cơ mà. Vậy nên cô ta chọn cách ra khỏi căn nhà và quay lại gara. Tại đây tình cờ bị ông già mình đầy chữ hú cho vài phát. Ra khỏi đó cô gặp ngay bà thím đã chỉ đường cho mình, hỏi thăm bà ấy sơ qua xong rồi lại đi tiếp. Đi một hồi thì bà thím đấy treo cổ lủng lẳng ở trên cây. Khúc này ai gặp cũng chạy. Phải tôi thì tôi cũng thế.
Có vẻ như nhân vật chính của chúng ta phải xâm nhập và gia cư bất hợp pháp nhiều lần, nên là cô lại vào một căn nhà có nhiều ma nữ cảnh, và nhà này cũng tôn thờ Đại Hắc Phật Mẫu nốt. Thấy đây là một gia đình cuồng tín và chỉ có những ghi chép về Đại Hắc Phật Mẫu, cô quyết định rời khỏi căn nhà này. Khi rời khỏi căn nhà, cô vô tình gặp được một đứa bé ở trên đường, nhưng chưa kịp hỏi gì thì đã bị gõ cho bất tỉnh nhân sự rồi. Tỉnh dậy, thấy mình đang ở trong một căn phòng kín, cô kiếm một cây sắt để mở cửa ra. Nhận thấy rằng mình đang ở trong một bệnh viện. Nói thật thì nhìn cái bệnh viện này tôi cứ ngỡ là trại tâm thần. Ở đây toàn mấy thằng tự vẽ chữ ra người. Rời khỏi cái bệnh viện trên dẫm đó, cô tình cờ gặp lại cô bé lúc nãy. Cô bé hỏi thăm cô và chỉ cô đến người bà tên An của mình. Nhưng bà này bị ngớ ngẩn rồi nên không làm gì được. Không kiếm thông tin được ở người nên cô đi lục lọi nhà người ta và thấy được một vài ghi chép về hiến tế cho Đại Hắc Phật Mẫu. Cũng tại đây, cô thấy cảnh sát Will đang bạo hành một người phụ nữ và nói gì đó liên quan đến đứa nhỏ. Ông ta đang rất tức giận. Hóa ra ngôi nhà cô đang xâm nhập đến nhà của ông Will. Thấy là đánh đấm chưa đủ nên ông ta đã giết luôn người phụ nữ. Do quá sợ hãi, cô mang cô bé chạy ra ngoài và khiến cho ông Will chú ý đến. Lúc trốn chạy, tình cờ cô nhặt được một cái tai. Sao mà gan dữ vậy bà cố, đang chạy trốn mà vẫn dừng lút đồ được. Hả? Cô bé chạy cùng với cô, đưa cô ta về lại nhà bà An của mình. Bà An lúc này khá là tỉnh táo, khuyên cô không nên ở lại đây. Tại đây, cô dường như đã tìm ra được manh mối về những đứa trẻ mất tích. Chúng được đưa đến đây để hiến tế và có lẽ trong đó cũng có con của cô. Cũng nhờ bà An, cô biết được cô bé đi cùng mình chính là con gái cô. Nhưng chưa vui mừng được bao lâu thì cô bé đã bị ông Will bắt đi, đưa đi hiến tế cho Đại Hắc Phật Mẫu. Không từ bỏ việc cứu con gái của mình, cô chạy đến ngôi đền ở trong thôn. Nơi đây là nơi mà người dân thờ Đại Hắc Phật Mẫu và có ghi chép đến những thủ tục liên quan đến việc hiến tế. Cô kiếm được những vật dùng để hiến tế và nhận được cổ vật. Lúc này cô nói ra điều ước của mình. Xin hãy giúp con tôi được an toàn, con bé không phải chịu đau đớn nữa và giúp giấc mơ của con bé trở thành sự thật. Cầu nguyện xong, cô mang cổ vật đến gặp bà An và hy vọng có thể cứu con gái của mình. Nhưng đáp lại cô là lời xin lỗi, cô không thể cứu con gái của mình. Sau đó cô ngất đi. Khi tỉnh lại, cô thấy mình đang bị nhốt ở trong căn phòng bệnh viện lúc nãy. Dùng cách cũ để thoát khỏi căn phòng, cô tình cờ gặp được con gái của ông Will, người con gái mà ông nhắc đến lúc đầu khi trao đổi với cô. Nhưng cô bé đã chết khô. Khi thoát khỏi bệnh viện part 2, cô chạy ra ngoài và bắt gặp ông Will đang đe dọa bà An để kiếm con gái Mia của cô, nhưng không thành. Tức giận, ông ta đòi hiến tế cả cô, nhưng chỉ kịp đấm cho vài phát rồi gục. Hóa ra Mia và bà An đã kịp thời cứu cô vì không muốn mẹ mình phải chịu nỗi đau liên quan đến Đại Hắc Phật Mẫu. Không kịp cản thì cô ngất đi. Khi tỉnh lại, cô thấy mình đang ở trong một hang động nơi cư ngụ của Đại Hắc Phật Mẫu. Tại đây, cô cũng bắt đầu nhớ lại nguyên nhân chính vì sao mình lại đến đây. Hóa ra con gái của cô, Mia, đã chết từ lâu rồi ở trên bàn mổ của bệnh viện. Vậy nên vì không chấp nhận được sự thật mà cô tìm đến Đại Hắc Phật Mẫu với mong muốn cứu con gái của mình. Cô ta không chấp nhận được sự thật rằng chính con mình đã chết vì cô ta muốn hiến tế con của mình. Nhưng sau đó thì lại hối hận nên đã đưa con đến bệnh viện, nhưng đã quá muộn. Con gái của cô đã được Đại Hắc Phật Mẫu mang đi rồi còn đâu. Đến cuối cùng khi nhận ra, cô ta cũng lựa chọn tiếp tục quy phục Đại Hắc Phật Mẫu như một chỗ dựa tinh thần. Sau 4 tiếng trải nghiệm đủ loại cảm xúc để cày xong con game này, đọng lại tôi cảm thấy khá hụt hẫng bởi cái kết. Trải qua bao nhiêu gian khổ để tìm cách cứu con gái, nhưng thực tế đó lại là những suy nghĩ ảo tưởng của người mẹ về việc mình có thể cứu sống con của mình sau khi đã hiến tế nó trong một thực thể tâm linh tà ác. Nói chung thì vào vai người điên nên mạch game có phải khâu lần cấn đấy. Thế nhưng nếu nhìn lại thì nó lại là một cái kết hợp lý lên án về những mê tín dị đoan gây hại cho người. Tâm linh thì cũng có rít có rát, có niềm tin về một điều gì đó là rất tốt, nhưng đừng có phụ thuộc vào điều đó để rồi gây hại cho mình và những người xung quanh. Ở đây, Đại Hắc Phật Mẫu không chỉ là một nhân vật kinh dị mà còn là một biểu tượng của sự mê tín, nỗi sợ tâm linh và lòng tham của con người. Vậy nên nếu lựa chọn tin tưởng, thờ phụng thì cũng phải chọn lọc chứ đừng quá phụ thuộc. Dù là thờ thần Phật phương nào thì cũng chỉ hướng bản thân đến những điều tốt đẹp mà thôi. Thôi thì đến đây là cái kết rồi. Nhìn chung là đồ họa đẹp, gameplay khá ổn áp, có những màn jumpscare ấn tượng đủ để anh em trải qua 7749 cung bậc cảm xúc. Ngoài ra, những chi tiết, hình ảnh kinh dị cũng được khắc họa rõ nét. Chung quy lại thì đây có lẽ là phần trước để làm rõ về những thắc mắc mà nhiều người luẩn quẩn liên quan đến bộ phim Chú Nguyệt. Nếu anh em chưa xem phim hoặc chơi game, có điều gì thắc mắc thì nhớ comment lại nha. Video hôm nay đến đây thôi, hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be